ơi, chuyến đi Ninh Bình anh chụp ảnh cho em ở bến thuyền Trà An nhá. Nhưng mà anh phải chụp cho em một bộ ảnh nào để đời cơ. Đi mấy tiếng như thế làm sao con nó chịu được? Cô nghĩ cho tôi, cô phải nghĩ cho con chứ. Nhưng mà mọi người bảo là nếu như đến Ninh Bình mà không chụp ảnh ở đấy thì phí lắm. Đầu tiên ý, muốn có ảnh đẹp ý thì cần phải đi thuê đồ nha. Tiệm mà em thuê đồ ấy thì ở gần hang múa. Ngày hôm nay lão ý chọn cho em một cái outfit khá là xinh luôn ấy. Thuê đồ xong là về make up, nhưng mà đến cái khúc make up thì lại quên không bấm quay. Tìm hiểu về Ninh Bình ý, trời ơi, chỗ nào cũng muốn đi nhưng mà Lê Ken bé quá, không thể nào để cho Lê Ken 2-3 tiếng đi ở trên thuyền được. Nên là em đã tìm được một cái địa điểm này chụp ảnh siêu là đẹp luôn ấy. Đây nha, chính là bến An. Ở đây đến chụp ý thì mình chỉ cần thuê thuyền thôi. Hoa là các cô sẽ tự set up cho rồi nha. Xu cái là cái hôm em đi ý, chỉ có duy nhất một loại hoa thôi. Giá vé mà hôm em thuê ở đây ý, là 100.000 cho 40 phút chụp. Và nữa là các cô lái thuyền ở đây cũng rất là nhiệt tình luôn để hỗ trợ cho mình quay chụp luôn á. Cảnh ở đây thì rất là thơ luôn. Cứ giơ mày lên là auto có ảnh xinh luôn á. Ken thì vừa lên thuyền một tí đã lăn ra ngủ luôn rồi. Nhờ có video trước được mọi người ủng hộ, thế nên là em mới tìm được cái chỗ chụp ảnh đẹp như thế này đấy. Người mà chuẩn bị đi Ninh Bình đừng bỏ qua địa điểm này nha. Còn bây giờ thì lên đồ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ